Linh và Lê Lộc vui mừng chào đón quý vị đang đến với chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Thật sự mà nói thì mẹ chồng nàng dâu đã gỡ rối tơ lòng cho rất là nhiều gia đình. Giữa mẹ chồng nàng dâu có rất nhiều mâu thuẫn và chúng tôi đã kết nối họ lại với nhau, không còn mâu thuẫn gì nữa cả. Và chúng tôi mong muốn rằng trong cuộc sống này, trên cõi đời này sẽ không bao giờ có sự tồn tại những cái mâu thuẫn giữa mẹ chồng nàng dâu. Chúng ta hãy cùng đồng hành và chia sẻ điều đó để mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu càng ngày tốt đẹp hơn quý vị nhé. Ngay bây giờ thì Quyền Linh và Lê Lộc xin mời quý vị đến với mẹ chồng nàng dâu đầu tiên. Tính em thì hơi ẩu, với lại hay bài nữa. Còn mẹ thì rất là gọn gàng, ngăn nắp. Chồng cũng vậy, chồng cũng kỹ tính. Cho nên nhiều điều em về mẹ cũng có chỉnh sửa, có góp ý. Xin mời. Wow. Chào. Dạ, chào cô. Chào cô, chào em. Dạ, chào chị. Dạ, xin mời chị ạ. Xin mời mẹ chồng nàng dâu ngồi. Đẹp quá. Mẹ chồng nàng dâu lộng lẫy quá. Như hai chị em. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ giới thiệu về mình cho mọi người cùng biết. Chào MC Quyền Linh, chào MC Lê Lộc, dí dỏm dễ thương. Cảm ơn cô. Tôi tên Quỳnh Thị Hoa, 50 tuổi. Tôi đến từ Bình Dương. Tôi đang làm việc tại một công ty may mặc xuất khẩu, khu chế xuất Linh Trung 1, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Và đây là con dâu của tôi. Dạ, xin chào MC Quỳnh Linh, chào MC Lê Lộc. Xin chào tất cả quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay cùng toàn thể quý vị đang xem chương trình. Con xin tự giới thiệu, con tên là Phan Ngân Sinh, năm nay con 28 tuổi, hiện là nhân viên văn phòng của Honda An Thành tại Bình Dương. Con đã làm dâu của mẹ đến nay được tròn 3 tháng. Hả? Trời ơi, tưởng Dạ, tròn rất là mới ạ. 3 tháng. Dạ vâng. Mới đây thôi. Với cái ngày lần đầu tiên mà mẹ chồng gặp nàng dâu này đó, thì mẹ chồng có ấn tượng gì hay không? Mới lần đầu gặp nàng dâu thì con dâu của mình rất là lễ phép, dễ thương, thông minh, lanh lợi và có nhiều điểm giống mẹ chồng. Xinh đẹp cũng giống mẹ chồng ha. Còn chị, cái lần đầu tiên chị gặp mẹ chồng, chị có ấn tượng điều gì không? Có rất là nhiều chị. Ngoài ấn tượng còn có nhiều cái cảm xúc nữa. Đó là tâm trạng lo lắng khi mà mình gặp mẹ lần đầu tiên thì rất là lo. Không biết là có hợp với mẹ không, không biết là mẹ có thích mình hay không. Khi mà gặp mẹ lần đầu tiên thì ấn tượng đập vô mắt là mẹ rất là đẹp, mẹ hiền và nói chuyện rất là tình cảm. Lần đầu tiên gặp nhau thì hai mẹ con đã chia sẻ rất là nhiều điều. Và cũng có những giọt nước mắt vì mẹ đã kể về những cái chuyện khi xưa của mẹ làm mẹ đơn thân như thế nào. Đó là những cái ấn tượng lần đầu tiên. Ngay đầu mẹ con đã tâm sự để hiểu nhau nhiều hơn này ha. Sau đó thì bao lâu mình cưới? Sau đó thì 6 tháng sau. Cũng nhanh đó hả? Nhưng mà mới có gặp nhau mới có mấy tháng là cưới liền rồi, có trục trặc gì không em, hay là ai hối cưới? Dạ, thực sự là chuyện cưới xin là do hai vợ chồng tự bàn với nhau thôi, chứ gia đình thì không có hối gì hết. Trục trặc trong đám cưới thì trước khi cưới thì có rất là nhiều ạ. Tại vì từ lúc quen cho đến lúc cưới thì hai vợ chồng em chỉ là tròn đúng 1 năm là đám cưới. Thì lúc mà trước khi đám cưới thì em bị một cái chứng gọi là stress đó, bị trầm cảm. Thì trước cưới khoảng 15 ngày thì hai đứa có trục trặc xảy ra và có tranh cãi nhiều. Thì em cũng có nói chuyện với mẹ là em muốn hủy hôn. Mà tại sao đến mức như vậy? Do là em là một người khá là cầu toàn. Em cứ muốn là cái gì cũng phải chỉnh chu. Và đương nhiên đám cưới của mình thì em cũng phải muốn là tất cả mọi thứ đều chỉnh chu. Em yêu cầu ở chồng em quá nhiều thứ. Em muốn anh ấy phải làm được cái này, phải làm được cái kia. Nhưng mà em chưa thật sự hiểu anh ấy. Chính mẹ là đã người chia sẻ cho em trong cái giai đoạn đó. Lúc đó làm tiệc thì cũng đặt hết rồi, thiệp thì cũng có hết rồi. Mà em nói với mẹ là em muốn dừng cái đám cưới này lại, em không muốn cưới nữa. Thì mẹ mới chia sẻ với con dâu rất là nhiều điều. Mẹ không có hề trách con dâu, mẹ không có ép con là phải tiếp tục đám cưới để giữ thể diện cho mẹ. Nếu mà những người khác thì em nghĩ chắc là em sẽ bị một cái khuyết điểm to. Khi mà nói ra điều này với gia đình đàn trai thì đó sẽ là một cái thành kiến. Nhưng mà không, mẹ chia sẻ, mẹ nói chuyện với em và mẹ sẽ tôn trọng tất cả các quyết định của em. Vì đây là đời con gái chỉ có một lần thôi. Mẹ là người cứu cánh cho hai đứa. Nhưng mà cô có thấy chị làm như vậy là có quá cứng đầu và bảo thủ không cô? Không,
Tại vì cô hiểu, cô cũng rất là tâm lý. Lúc con dâu có chia sẻ với cô như vậy, cô có một cái điều cô nói để dâu biết là con trai cô yêu thương con dâu mức độ nào. Con là người phụ nữ duy nhất và cũng là chuẩn bị là vợ của nó, là dẫn về đây để là gặp mẹ. Gia đình thì chỉ có hai mẹ con thôi, nhưng mà con trai thì yêu bé Sinh và muốn xin cưới. Thì hiện tại bé Sinh là gia đình nhà có đạo Công giáo, và Vinh có hỏi ý là xin mẹ là vô đạo để là cưới vợ. Cái này cái khó nữa đó ha. Dạ. Khi mà xin cô vô đạo thì cô suy nghĩ là đạo nào cũng tốt, và mặc dù là chỉ có hai mẹ con, nhưng đây là cái tình thương lớn nhất của con mình, và đây là cuộc đời của con mình, thì mẹ sẽ là người ủng hộ con, đồng ý cho phép con chính thức vô đạo, chứ không phải là chỉ là đi học giáo lý để rồi làm lễ cưới ở nhà thờ. Đó, và cô đã nói ra được những điều này với con dâu, và con dâu mới suy nghĩ lại. Không, thực sự mà nãy giờ chia sẻ tôi thấy là mẹ em rất là hiểu và rất là thương con dâu luôn. Dạ đúng rồi. Nếu không có những điều đó là chưa chắc đến ngày hôm nay hai vợ chồng cưới nhau. Dạ đúng rồi, nếu không có mẹ thì chưa chắc. Thì hôm nay em có cơ hội được ngồi đây để chia sẻ những cái chuyện này. Đúng là đó như cũng vậy. là một điều rất là may mắn của em. Rồi về làm dâu vậy thì chắc có lẽ hợp nhau nhiều lắm ha. Nói chung thì con dâu mới về nhà mình thì có nhiều cái con dâu còn bỡ ngỡ chưa biết, thì mình làm mẹ thì sẽ dìu dắt chỉ bảo con mình. Nhưng mà em với mẹ đã quen trước là tâm sự đến mức như thế, tức là anh nghĩ rằng đây cũng chính là hai người bạn thăm giao luôn đó. Dạ, thì mới đúng chia sẻ tất cả những điều đó. Dạ đúng. Thì anh nghĩ rằng cái thói quen cái gì đó anh nghĩ cũng hợp với nhau. Thì hai mẹ con đều hợp nhau rất là nhiều điểm, như là thích chụp hình, selfie cũng có, livestream cũng có, hay là hay thường xuyên sử dụng mạng xã hội, hay đăng những topic về nhau cũng có. Có một kỷ niệm là lúc mà hai mẹ con là chụp hình chung với nhau là ngày cưới, xong mà đăng lên Facebook, thì có một số bạn bè của con dâu có comment góp ý là thấy mẹ chồng còn trẻ hơn dâu. Thì lúc đó mình mới thấy cái comment đó thật sự là mình không hài lòng, và mình có một cái câu trả lời lại ở trên cái trang đó, là mình nói là con dâu tôi chẳng phải là quá xinh đẹp đó sao, cho nên là các bạn không có nên là như vậy. Không, đôi khi người ta cũng gọi là comment vui thôi. Dạ chào. Những ngày đầu về làm dâu á chị, mình có quen hết những cái nếp sống ở trong gia đình chồng chưa? Dạ tất nhiên là chưa chị. Thì mới về á, gia đình bên chồng em thì chỉ có mẹ với chồng thôi. Còn gia đình bên em thì rất là đông, tới ba anh chị em ở chung với ba mẹ, còn có hai đứa cháu nữa, cho nên là một tập thể đông đúc. Về sống với chồng có hai mẹ con thì mình thay đổi nếp sống nhiều. Tính em thì hơi ẩu, với lại hay bài nữa. Còn mẹ thì rất là gọn gàng, ngăn nắp. Chồng cũng vậy, chồng cũng kỹ tính, cho nên nhiều điều em về mẹ cũng có chỉnh sửa, có góp ý. Nhưng mà những cái điều đó thì làm cho em tốt hơn thôi, chứ cũng không có điều gì làm em phiền lòng hết. Ở nhà hai mẹ con mình có mâu thuẫn gì với nhau không chị? 3 tháng thì cũng rất là mới so với tất cả các cặp hôn nhân. Thì mâu thuẫn thì hiện tại là chưa. Dạ. Nhưng mà em suy nghĩ là nếu mà mình cứ sống như vậy, cái sống chân thành, hai mẹ con cứ cởi mở với nhau á, thì dù có mâu thuẫn gì nữa thì cũng sẽ có thể gỡ được hết. Và những cái mâu thuẫn đó nó sẽ không có dẫn đến những cái việc gì to tát đến nỗi mà phiền lòng đến 4 chữ mẹ chồng nàng dâu, ảnh hưởng tới mối quan hệ này. Đúng rồi. Quan trọng là bây giờ đứa con trai nó hiểu mẹ, hiểu vợ, nó sẽ kết nối hai cái gọi là cái tình cảm nữa thì là tuyệt vời nữa. Con trai có kết thân với ba người hay không? Con trai của mình thì rất là thân. Nói chung con trai mình cũng rất là dễ thương và cũng rất là tâm lý. Về chồng em á, chính vì tâm lý, chính vì như vậy mà ảnh có một cái khuyết điểm. Này cũng không hẳn là khuyết điểm, nhưng mà có một điều á em rất là phiền lòng. Tức là mẹ đơn thân cách đây đã 10 mấy năm rồi. Bây giờ thì mẹ đã cưới con dâu cho con rồi, mẹ cũng đã xong xuôi nhiệm vụ của mình hết rồi. Em cũng mong muốn là mẹ có được một người tri kỷ để mẹ có thể chia sẻ được những cái buồn vui trong cuộc sống. Nhưng mà chồng em thì lại sợ, tại vì chính vì tâm lý thì chồng là sợ là mẹ kết thân với người đàn ông đó
sẽ làm mẹ khổ thêm một lần nữa, sẽ làm mẹ buồn thêm một lần nữa. Cho nên ảnh rất là phản đối trong cái việc mà mẹ có người tri kỷ khác. Nên nói chồng em thế này nè, hai vợ chồng em tâm sự với nhau, hữu nghị với nhau, đi chơi hai vợ chồng đi chơi với nhau, rồi mẹ em đi chơi với ai? Dạ đúng rồi. Cái quan trọng nhất là từ tuổi này 50 cũng còn trẻ chứ, chúng ta còn mấy chục năm nữa, thành ra là còn cần phải có một người bên cạnh mẹ. Nhiều khi mẹ một mình mẹ thấy hai đứa hạnh phúc, mẹ cũng chạnh lòng chứ, cũng buồn chứ. Anh nghĩ là về khuyên chồng nên gọi là khuyên với mẹ, cho mẹ kiếm một người nào đó tri kỷ. Dạ. Có anh lo. Dạ vậy cho em nhờ MC Quyền Linh ạ. Rồi bạn muốn hẹn hò sẵn sàng chào đón. Vấn đề là cô muốn một người như thế nào thôi. Dạ. Nhưng có khi nào em với chồng em cãi lộn trước mặt mẹ không? Dạ cũng có một lần hai vợ chồng cãi nhau, cãi nhau rất là mãnh liệt luôn. Thì mẹ là người em khóc em vào phòng, thì mẹ là người vào phòng với em và nói một câu là con ơi có mẹ đây rồi. Một cái người đồng hành với em ha. Dạ. Thành ra là mẹ là người rất gần với em luôn. Anh nghĩ rằng á, cái mối quan hệ này quá tốt, tốt thực sự. Em cũng là một cô gái, nãy giờ nói chuyện anh thấy em một người thông minh, biết đối nhân xử thế. Mẹ chồng em lại tuyệt vời hơn nữa. Hai cái cá thể này gần như đã quyện lại thành một cái gia đình rồi đó. Khi mà tham gia chương trình thì chồng em có quay một cái đoạn clip gửi cho chúng tôi. Rồi vậy chúng ta sẽ xem cái đoạn clip xem chồng em nói gì. Hello mẹ, hello vợ. Nếu mà nói về kỷ niệm thì rất là nhiều. Nhưng đối với con, kỷ niệm mà vui nhất là cái ngày mà con dẫn vợ con về ra mắt gia đình. Nó vừa vui và xen lẫn cái nỗi lo. Tại vì lo ở đây không biết là vợ mình có hợp tính với mẹ mình không, rồi có thích nghi được với cuộc sống gia đình mình không. Cái chuyện mà mẹ với vợ có làm gì con buồn hay không, thì đa phần thú thật là đa phần là con làm cho mẹ hoặc vợ con buồn. Chứ mẹ con với vợ con thì quá tuyệt vời đối với con. Mong muốn vợ mình, mẹ mình thay đổi cái gì thì con không mong muốn điều gì hết. Tại vì đối với con, mẹ con rất là hoàn hảo rồi. Còn vợ con thì là một người gọi là chân ướt chân ráo về làm dâu. Thì cái gì nó cũng cần có cái thời gian để thích nghi được cuộc sống gia đình. Nhân dịp đây con muốn nói điều này là con cảm ơn mẹ. Vì mẹ đã cho con được tất cả mọi thứ. Mẹ là người mang con tới cái thế giới này. Mẹ là một người gọi là vĩ đại đối với con. Con cảm ơn mẹ. Con yêu hai người. Thì hôm nay đến với chương trình, em cũng hy vọng là các bạn trẻ như em thay đổi định kiến về 4 từ mẹ chồng nàng dâu. Đừng sợ ở chung với gia đình chồng. Tại vì mình cứ sống thật là chân thành đi, mọi thứ ắt sẽ có an bài hết. Chính xác là như vậy. Và anh nghĩ rằng những cái giọt nước mắt ngày hôm nay á là những giọt mắt hạnh phúc đó. Nhưng mà nếu nó đẹp hơn nữa thì cũng nên có một người lau nước mắt cho mẹ em nha. Dạ. Thì tự vì con dâu thương mẹ thì con dâu đến với chương trình nói lên những cái điều đó thì mẹ cũng cảm ơn con. Nhưng mẹ nghĩ là đối với mẹ 15 năm nay mẹ có thể sống như thế này được, thì kế tiếp thì cái tình thương của mẹ dành cho con và sắp sửa cho những đứa cháu của mẹ nó không còn chỗ để mẹ nghĩ là mẹ sẽ đi tiếp một bước nữa. Cho nên chuyện này có thể là chỉ đến đây thôi con. Và chính bản thân tôi cũng không phải là một cái người phụ nữ được may mắn như những người phụ nữ khác. Tôi thiệt thòi rất là nhiều trong vấn đề là hôn nhân và gia đình. Nhưng cũng chính từ từ những cái thất bại của tôi rút ra được cái kinh nghiệm. Và tôi muốn mang lại cho con dâu của mình tất cả những cái điều tốt đẹp mà những cái điều tôi không có được. Và ngày hôm nay mẹ sẽ cố gắng làm hết sức mình để cho con mình có được một cái mái gia đình thật là hạnh phúc. Cảm ơn mẹ chồng rất nhiều. Rồi, hai mẹ chồng nàng dâu ôm nhau thế nào? Tuyệt vời lắm nha. Gửi tặng một kỷ niệm của chương trình Mẹ chồng nàng dâu.
Dạ. Chương trình cũng còn phần quà dành tặng cho cô. Đây là nước yến nguyên chất, có tác dụng bồi bổ cơ thể, tăng cường sức đề kháng và làm chậm quá trình lão hóa. Nước yến collagen có tác dụng chống lão hóa da và các căn bệnh về loãng xương, khớp xương. Sản phẩm yến xào Sông Yến, thương hiệu vì sức khỏe. Quà cho gia đình là bánh bông lan Hura Deli làm từ sữa thật và trứng tươi, sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Rất cảm ơn cô và chị đã đến với chương trình ạ. Cảm ơn rất nhiều. Luộc quá trời luộc luôn, bỏ nước đá vô, người ta nói bỏ gì cũng bỏ vô, bỏ cho mềm đâu mềm. Da cho chó người ta ăn, chó người ta còn chê, cắn đâu có nổi đâu. Xin mời. Dạ, chào cô. Dạ, chào chú cô. Hương Linh, Mời cô chào cô ngồi. Lê Lộc, Dạ, chào khán chào giả. chị. Dạ. Dạ. Chào chú Huyền Linh, chào chị Lê Lộc, chào quý vị khán giả. Tôi là Võ Thị Ngọc Lan, năm nay 56 tuổi, ở huyện Bình Tân. Dạ, còn con Đi, là Võ Thị Kim Diệu, năm nay 28 tuổi, đã được làm dâu mẹ được 2 năm. Hai người họ Võ hết luôn hả? Dạ, Mình có mấy cháu rồi chị hả? dạ được 1. Bé năm nay được 17 tháng. Bé trai hay gái chị Dạ, nhỉ? bé trai. Cái ngày đầu tiên á mà cô gặp con dâu tương lai của mình thì cô cảm nhận về người phụ nữ này như thế nào? Ngày đầu tiên gặp dâu thì cô rất mến thương nó hiền, nó biết vui vẻ, biết bên chồng này kia. Tức là ngày đầu tiên gặp là thì thương mến. Thương mến vì cái gì? Thấy nó vui vẻ này, tiếp xúc rồi nói Đẹp chuyện. nữa ha. Con dâu đẹp là mình thích rồi ha. Còn chị cảm nhận gì? Chị có ấn tượng điều gì khi lần đầu tiên gặp mẹ chồng không? Dạ, thì cái ngày lần đầu tiên gặp là chồng em dẫn ba mẹ xuống, giống như là đám hỏi cho hai bên gặp nhau. Thì em thấy ba mẹ thì lần đầu tiên ba thì hơi nghiêm khắc, còn mẹ thì hơi dễ dãi, nhưng mà tâm lý mình thì hơi sợ. Nhưng mà khi tiếp xúc với ba mẹ thì thấy rất là mến. Nhưng sau đó về làm dâu thì con dâu có chu toàn cho mẹ chồng không? Lần đầu tiên em về làm dâu được khoảng chừng 3-4 tháng. Sắp tới đám giỗ, mẹ dâu vợ chồng em là đi chợ đặng mua đồ đi về đám giỗ. Thì mẹ dặn là mua 2 cái lỗ tai heo. Em lựa 2 cái lỗ tai heo bự. Tại cái lúc đó thì em nhớ chồng em nói là em có đi ăn măng cụt. Thì chồng em mới nói là em ơi, lựa măng cụt là phải lựa trái bự nó mới ngon. Thì em mới nói không, măng cụt lựa trái nhỏ mới ngon. Mà chồng em nói quan điểm của anh là trái bự là ngon. Thì em mua 2 cái lỗ tai heo, em cũng phải lựa cái bự nó mới ngon. Em lựa 2 cái bự nhất trong cái sạp đó. Về thì mẹ luộc để mẹ trộn gỏi. Mẹ nấu, mẹ hầm tới mấy tiếng á, hầm hoài nó không có chín. Mẹ mới nói với em á, mày mua 2 cái lỗ tai heo á, tao luộc mà tao cho chó ăn nó còn chê nữa. Luộc quá trời luộc luôn, bỏ nước đá vô, người ta nói bỏ gì cũng bỏ vô, bỏ cho mềm đâu mềm. Da cho chó người ta ăn, chó người ta còn chê, cắn đâu có nổi đâu. Cơm nước nhà nấu ăn uống thì được không cô? Cô nấu, về cô nấu tới nó giữ con tới 11 giờ. Rồi cô nấu xong rồi cô giữ con cho nó đi ngủ. Rồi chiều 4 giờ ra nó quét nhà quét cửa, lau nhà lau cửa. Nói chung nó có giờ ngủ, cô không có giờ ngủ đúng không? Không, cô đưa con nó, cô cũng muốn ngủ tại mình già và mình đâu không có ngủ. Mình không thích ngủ thôi, để cho con nó ngủ. Nhưng trước lúc có con á thì con dâu có nấu cơm nấu nước, có chăm sóc mẹ chồng Tại không? vì mẹ chồng với cha chồng ăn Khó. Dạ. Nên tự mình nấu ăn, nó cũng có nấu mà, nhưng mà giờ mình còn làm được thì mình làm, chừng nào mình làm không được thì con nó làm. Tức là về cái làm dâu cũng khỏe chỗ đó ha. Khỏe. Làm dâu đâu sướng lắm, ông già chồng đâu có uống nước trà, ngủ tới 8-9 giờ vậy cũng đâu có sao. Đâu phải pha trà đúng không? Ở nhà mình hai mẹ con mình có hợp nhau lắm không? Dạ cũng có. Gia đình thì hay đi chơi, giống như là tánh mẹ rất là giản dị. Con dâu mua cái gì thì mẹ mặc cái đó, và là con dâu ăn cái gì thì mua cái gì cho mẹ thì mẹ ăn cái đó, mẹ không có chê khen. Em rất là thương mẹ là chỗ đó. Rồi có khi nào là chở mẹ đi siêu thị mua đồ? Mẹ không có sửa soạn mà con dâu đi mua đồ về cho mẹ. Từ hồi nó về tới giờ thì đồ nó đi tự nó sắm, nó đi mang mua về cho mẹ không à. Tánh con thì thích đẹp, thấy mẹ những cái bộ đồ giống như là cũ kỹ thì mẹ giống như là người hay tiết kiệm, cắt giữ. Còn con thì thấy cũ thì giống như là con đi chợ hoặc là đi cái gì, đi siêu thị, thấy cái món đó giống như là hợp với mẹ thì con hay mua về cho mẹ hoặc là cho ba. Dâu Mẹ có rủ mua. mẹ tập thể dục không? Dạ không. Trời ơi, thấy không? Phải rủ mẹ tập thể dục. Mà quan trọng là mẹ có muốn tập không? Tập chứ. Phải tập thể dục với cô.
Không, mẹ có bệnh lên máu rồi, mẹ không có đi ấy đồ. Nhịp tim nó nhanh quá nó dạ. Đi nhẹ nhẹ thôi. Tới Có luôn. nhà có lên lầu rồi mẹ còn không dám đi lên mà. Đừng lên lầu. Rồi lúc mà con dâu sinh á thì cô có chăm sóc con dâu này kia không, hay là để mẹ ruột chăm sóc? Không, mẹ chồng nuôi, mẹ vừa mà ruột mắc công chuyện mẹ ruột có nuôi hai mẹ con. Nó có bầu rồi lên nhà thương, hai mẹ con ở xong hai mẹ con về luôn. Bỏ ông ba chồng nó ở nhà. Rồi ăn cơm hộp. Trời ơi. Rồi ba chồng có nói gì không? Không, ổng cũng lên thăm nó luôn. Ổng mới có đứa cháu nội đầu tiên à. Mừng quá. Mừng đúng không? quá. Có bao giờ cô xích mích với con dâu này chưa, lần nào chưa? Không, nhiều khi nó quýnh con rồi cô la đã rồi cái thôi. Từ hồi có con tới giờ nó hay quýnh con này kia nọ. Quýnh con hả? Mình không Con thích. dạy con không mà. Nhiều khi mình quýnh đó, mình thấy quýnh đó mình xót ruột đó. Quýnh dữ không vậy? Quýnh dữ Nhiều không? khi đang ăn rồi nó tức, nó nút nó giả ăn cái bát. Trời ơi. Trời ơi. Giả nguyên cái bát vô mặt luôn hả cô? Giờ cái mình nhiều khi mình tức mình giận, giờ thôi mình giận rồi thôi mình cũng bỏ qua. Rồi không nói thẳng với nó là không la nó. Rồi cũng la chửi rồi mình bỏ. Rồi nói thôi vậy. La thì nó có thay đổi mà la nó đứng nó cười. La nó bỏ vô buồn. Bỏ buồn nó không nghe hả? Nó nghe mà nó vô buồn. Vô buồn nghe. Không, nó nghe xong rồi mình quýnh nó, la nó, nói mày quýnh nó mày giết nó chết luôn đi. Rồi giờ nó Ghê vậy. tức quá nó quýnh. Xong vậy hai mẹ con cũng bình thường à, không có gì trò chơi. Bỏ vô buồn xong rồi mai nó có quýnh nữa không? Không, giờ mà nó không quýnh. Nó nói Hôm nay có quýnh nữa không? không, hôm nay nó không có quýnh. Vậy là có hiệu quả rồi. Vậy là con dâu quá nghe lời luôn rồi. Nhưng mà chị em thấy hai mẹ con mình mâu thuẫn với cách dạy con dạy cháu lắm đúng không? Dạ đúng rồi. Nói bà Tánh nội em mình. là giống như là bé còn nhỏ thì những cái lúc mà 1 tuổi á, giống như mình dạy sao thì bé nghe vậy. Bà thì rất là cưng cháu, bà cứ ẵm giống đúc á, thì em kêu là bé ngồi ăn, bé hay lăn xăng thì bà cứ ẵm gì đó rồi em đút thì bé cứ nhả, thì vô tình em lấy cái muỗng á, vô tình giả cái mỏ mà chảy máu. Đau quá. Xong mẹ mới tức quá, mẹ mới la là con mày đẻ mày giết nó luôn đi mà quýnh chi chảy máu. Thì lúc đó thì em chỉ lỡ thôi, giống như mình làm giống như hơi mạnh thôi. Thì lúc đó lần sau em mới có kinh nghiệm là chỉ la thôi. Bà nội có khi nào cho cháu ăn uống gì không? Dạ có, bà là hay gắt cưng chiều bé. Nhà thì em với chồng em thì không uống cà phê, ba chồng em cũng không uống cà phê, mà mẹ chồng thì uống cà phê. Bé thì lại ghiền cà phê. Tại vì bà chăm bé thì cho uống cà phê ghét bé ghiền. Thôi. Em có nói với bà nhiều lần, nói mẹ ơi bé còn nhỏ uống cà phê nhiều nên bé nó ghiền. Em nói thì nói nhưng mà bà cũng vẫn lén lút cứ đút. Thì nhiều lúc lần em thấy mình cũng hơi bực, nhưng mà nói hoài thì mẹ không có rút kinh nghiệm lại. Rồi bà cứ cho bé ăn kẹo là rồi ăn nho khô. Bữa đó là bà có cho bé ăn nho khô 10 mấy trái á. Tới giờ con đút cháo cho bé nó không tiêu, nó bị ói ra. Thì ói ra lần thấy 10 mấy trái em thấy mới sốt ruột quá. Em mới vô nói với bà là mẹ ơi từ đây tới mẹ đừng cho bé ăn những mấy cái lặt vặt linh tinh nữa, không có tốt. Trong khi đó thì em hơi nóng giận, em nói chuyện ơi với mẹ hơi lớn tiếng. Thì mẹ mới nói là không có đút. Thì tại vì đang ói mình thấy chứng cớ đó mà mẹ nói mẹ không có. Thì ở nhà chỉ có hai mẹ con thôi. Em thì em không đút. Thì mẹ chối em mới tức, em mới nói không tin thì mẹ lên trên mẹ coi kìa, cái ói cũng còn đó. Cho mẹ không đổ thừa tại ba ta mày đó. Không có, anh nhảy vòng vòng có mấy đứa nhà cháu nữa, nó vô nó chơi nữa. Biết đâu mấy đứa cháu sao. Để hộp đó giờ nó ăn mà nó. Hồi bữa cô có đút không? Không, bữa đó không có đút. Thiệt không? Thiệt mà. Cô để cái hộp gần đó đúng không? Không, để đó nhiều khi con Liên đồ này kia nó. Rồi tại con nhỏ kia. Nhưng mà không có thì mình nói không có. Rồi sao ép mẹ có được? Dạ. Nói tóm lại gì đó là những chi tiết nó nhỏ nhặt lắm, nó nhẹ thôi. Nhưng mà nếu mà chúng ta cứ như thế hoài á, bữa nay không nói ra đó, cứ không hiểu người này không hiểu kia, từ từ nó sẽ dâng cao cái độ gọi là mâu thuẫn ha. Giờ nó còn nhỏ lắm. Dạ. Hiện tại thì có điều gì ở chị mà cô chưa hài lòng không? Thì cô rất hài lòng nó, mà đều có tật nó hay ấy con cái. Quýnh con tác nghe chát luôn hả? Chứ cái gì nó cũng được. Dạ. Gì cũng được. Có những cái điều gì mà em mà buồn mẹ em không dám nói, hoặc là mẹ làm gì em buồn? Có một lần là em mới về làm dâu của mẹ lúc em đang mang thai. Thì lúc đó em với mẹ có cãi vã. Em không nhớ là hiện tại bây giờ là cãi vã vụ gì, nhưng mà em nhớ cái lúc đó là rất là mâu thuẫn.
là mẹ đòi đi ra ngoài làm. Người khác giống như là khuyên mẹ là mẹ lớn tuổi rồi, giờ ở nhà là coi ba với em, rồi mai mốt nữa có cháu cũng coi cháu. Thì mẹ có nói vô tình là em nghe con nó thì chừng nữa nó đẻ nó nuôi. Em nói câu đó giống như em nghe em bị tuổi. Giống như mình về làm dâu á thì mình chỉ nhờ sống bên ba với bên mẹ chồng. Mà nghe mẹ chồng như vậy cái em thấy em tuổi. Cái em vô em mới nói với chồng em. Nhưng mà lúc mẹ giận thì mẹ nói thôi, nhưng mà lúc mẹ em sanh á thì mẹ rất là thương em và thương cháu, và chăm từ đầu đến cuối luôn. Và em rất là may mắn khi về được làm dâu với ba và mẹ. Người lớn thì đôi khi giận dỗi nói một tí thôi, nếu mà mình hiểu được cái tâm lý đó thì đâu có gì đâu, chứ ai đâu bỏ con cháu như thế. Phải không cô? Nhiều khi hai chồng đi chơi không, bỏ con nhà tôi giữ không, ngủ tôi giữ tối ngày luôn. Có cho nó ăn nho không? Nhiều khi 2-3 ngày cũng bỏ nhà bà nội với ông nội ở nhà giữ. Thấy chưa, khỏe quá rồi. Hai chồng nó sướng mà. Hôm nay thì đến tham gia chương trình, cô có muốn con dâu mình thay đổi điều gì để tốt hơn trong gia đình hay không? Thì phiên nó thôi, đừng đánh con nào này kia, dạy nó từ từ thôi. Chứ cái gì nó cũng tốt, nó đối xử bên chồng này kia cũng tốt. Vậy là tốt rồi. Con dâu có muốn nói về điều gì với mẹ không? Thông qua chương trình này, con muốn gửi lời cảm ơn đến ba với mẹ đã thương yêu con, và con rất là may mắn vì làm dâu ba mẹ. Và con mong ba mẹ có nhiều sức khỏe và sống như vợ chồng con và với cháu. Mong mẹ đừng cho cháu uống cà phê nữa và ăn nước đá nữa. Mong mẹ đừng có cho cháu uống cà phê với ăn nho nữa. Rồi hai mẹ con ôm nhau nào. Hay quá. Rồi chương trình gửi một cái kỷ niệm để chúng ta có thể nhớ những ngày chúng ta tham gia chương trình ha. Rồi chúc cho gia đình chúng ta hạnh phúc và thành công. Chúc cô mạnh khỏe nha. Chương trình cũng còn phần quà dành tặng cho cô. Đây là nước yến nguyên chất, có tác dụng bồi bổ cơ thể, tăng cường sức đề kháng và làm chậm quá trình lão hóa. Nước yến collagen có tác dụng chống lão hóa da và các căn bệnh về loãng xương, khớp xương. Sản phẩm yến xào Sông Yến, thương hiệu vì sức khỏe. Quà cho gia đình là bánh bông lan Hura Deli làm từ sữa thật và trứng tươi, sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Cảm ơn cô và chị đã đến với chương trình. Rồi, cảm ơn. Dạ, cảm ơn. Dạ. Rất là dễ thương thưa quý vị. Chúng tôi mong muốn rằng giữa cái tình cảm mẹ chồng nàng dâu như thế này nó cũng là tốt rồi ha. Tuy rằng nó cũng có những mâu thuẫn nho nhỏ nhưng nó đã qua rồi. Hy vọng rằng chúng ta sẽ nhìn thấy và chúng ta cứ như thế này là nó thoải mái rồi. Xin được cảm ơn quý vị và chắc chắn sẽ còn nhiều câu chuyện ý nghĩa hơn nữa, và xin hẹn quý vị vào thứ Bảy tuần sau vào lúc 15:40 trên kênh HTV7. Và bây giờ Quyền Linh và Lê Lộc xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Trải qua hơn 1 năm phát sóng, chương trình Mẹ chồng nàng dâu đã có rất nhiều câu chuyện được chia sẻ, giúp gắn kết mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu. Con pha nước cam cho nó uống được rồi, con ăn ít đi, kệ nó. Kêu anh dậy, anh phá đồ anh nè. Hãy đến với chương trình Mẹ chồng nàng dâu cùng hai MC Quyền Linh và Lê Lộc. Đừng ngần ngại, hãy đăng ký ngay tại fanpage Mẹ chồng nàng dâu hoặc gọi hotline để có những kỷ niệm đáng nhớ cùng mẹ chồng nàng dâu. Kêu Tâm sanh cho má một đứa đi, tại ham cháu dữ lắm. Nó nói má ơi An còn nhỏ không thẳng má. 7 ngày sau điện má ơi An nó có thai rồi. Trời ơi, hai chồng mừng quá, kêu bố kêu cha nó đó, anh đi mua que về thử. Ai mua? Ông nội. Lúc đầu về làm dâu á, trong tháng đầu cũng thức dậy sớm lắm, dậy sớm cơm canh rồi mời ba mẹ xuống ăn cơm để đi dạy. Cái sau đó cái mẹ nói thôi làm vậy cực khổ quá, từ đó không có nấu nữa. Bây giờ càng ngày càng làm biến càng tệ luôn. Thấy cưng quá càng tệ luôn. Cưng quá rồi. Dạ.